Lúc này Trần Mộng Tuyết đưa trái dừa đến trước mặt Trương Nhất, ánh mắt tràn đầy sự bất lực. Anh nhanh chút đi. Giọng của Trần Mộng Tuyết mang theo vẻ cầu xin, đôi gò má ửng lên một dệt đỏ thẹn thùng, tựa như đóa hoa đào chớm nở. Dù không hiểu rõ tại sao, Trương Nhất, con tang thi này tại sao lại biết nói chuyện, nhưng hiện tại giữ mạng mới là quan trọng nhất. Chỉ mong hắn mau chóng xong việc. Thế nhưng Trương Nhất căn bản chẳng thèm để ý đến cô. Hắn dùng tay nâng nhẹ lên một chút, khá là nặng ký đấy. Đúng là hàng thật giá thật. Anh đừng như vậy mà. Nói chuyện đàng hoàng chút đi. Trần Mộng Tuyết cứ ngỡ bản thân sắp không thể chịu đựng nổi sự dày vò này nữa. Trương Nhất cuối cùng cũng chốt hạ. Một tiếng rên rỉ khẽ khàng phát ra từ đôi môi của Trần Mộng Tuyết. Điều khiến Trương Nhất kinh ngạc là cô ta không hề hét lên chói tai, mà lại âm thầm chịu đựng. Chỉ số sa đọa của Trần Mộng Tuyết tăng lên. Nhiệm vụ đánh dấu sa đọa khiến thân đã hoàn thành. Mở khóa thiên phú huyết nô. Bây giờ cậu có thể chỉ định một mục tiêu đã bị nhiễm, nhưng vẫn chưa hoàn toàn biến thành tang thi, trở thành một kho lương di động của cậu. Sau đó, Trương Nhất nhắm mục tiêu vào Trần Mộng Tuyết trước mắt. Ràng buộc huyết nô hoàn tất. Kể từ giờ phút này, Trần Mộng Tuyết sẽ trở thành huyết nô của cậu. Huyết nô cần nhận được ân tứ định kỳ từ cậu mới có thể duy trì trạng thái không biến thành tang thi. Được rồi, việc tôi cần làm đã xong. Vậy anh có thể thả tôi đi được chưa? Đương nhiên tôi có thể thả cô đi. Có điều bên ngoài giờ tối đen như mực, lại thêm cả tòa ký túc xá nữ toàn là tang thi. Hiện tại căn phòng này là nơi an toàn nhất. Rời khỏi đây cô định đi đâu? Nhưng anh đã hứa là sẽ thả tôi mà. Hắn đã cân đo mình rồi. Hơn nữa còn đã cắn mình. Nhưng mình vẫn không cách nào thoát khỏi sự kiểm soát của hắn. Nghĩ đến đây, trong mắt Trần Mộng Tuyết thoáng qua những giọt lệ. Giọng cô mang theo một chút tủi thân. Nghe này, trời sáng tôi chắc chắn sẽ thả cô đi. Tôi nói được làm được. Trương Nhất vừa nói, vừa lấy trong túi ra một cây xúc xích, đưa cho Trần Mộng Tuyết. Anh làm gì vậy? Sao hắn bỗng dưng lại cho mình thức ăn? Đây không lẽ lại là một cái bẫy khác sao? Ăn đi, tôi không thích người quá gầy. Có ăn no thì mới cung cấp được nhiều thức ăn hơn cho tôi chứ. Khóe miệng Trương Nhất nở một nụ cười đầy ẩn ý. Cơ thể Trần Mộng Tuyết run lên bần bật một cách vô thức. Điều khiến cô càng ngạc nhiên hơn là từng giọt nước dừa từ từ chảy ra. Chuyện này là sao? Sao lại có thể như thế? Mình còn chưa. Trần Mộng Tuyết không thể tin nổi nhìn cảnh tượng trước mắt. Cơ thể mình sau khi bị Trương Nhất cắn lại xảy ra sự biến đổi như vậy, khiến cô nhất thời khó mà chấp nhận được. Không lẽ mình còn sinh ra em bé tăng thi sao? Nói bậy bạ gì đó. Chúng ta đã làm chuyện vận động mạnh đó đâu. Sao cô có thể mang thai được? Hơn nữa, giữa tăng thi và con người rốt cuộc có thể thành công không? Tôi cũng chẳng biết. Hay là chúng ta thử nhé. Gò má Trần Mộng Tuyết đỏ bừng lên, ánh mắt tràn đầy sự hoảng loạn và cự tuyệt. Không, không được, không. Không thể, cũng không phải là không thể. Bây giờ tôi hơi khát rồi, Trương Nhất nói. Cầm lấy chiếc ly thủy tinh trên bàn, đưa đến trước mặt Trần Mộng Tuyết. Để tôi đi lấy nước cho anh. Trần Mộng Tuyết vừa định đi thì bị Trương Nhất ngăn lại. Không phải uống loại nước đó. Ánh mắt Trương Nhất lướt từ khuôn mặt cô xuống dưới, cuối cùng dừng lại ở trái dưa. Cái này, Trần Mộng Tuyết trầm giọng, dường như đang cố tìm lý do để phản bác, nhưng cuối cùng lại bất lực cúi đầu. Là cô tự hứng nước hay để tôi trực tiếp uống đây? Cô tự quyết định đi. Vài phút sau, Trần Mộng Tuyết bưng chiếc ly đầy áp dung dịch dinh dưỡng, đưa tới trước mặt Trương Nhất. Các đầu ngón tay khẽ run rẩy. Hương vị không tệ. Cô có muốn nếm thử không? Sữa của Mộng Tuyết. Chỉ số sa đọa của Trần Mộng Tuyết lại tăng. Dù cô cảm thấy rất xấu hổ, nhưng trong quá trình vắt sữa lại cảm thấy có chút hưng phấn. Tôi có thể nghỉ ngơi được chưa? Đáng lẽ trước mặt cái tên Trương Nhất đáng ghét này, cô không được phép mất cảnh giác, càng không nên ngủ gật rồi. Nhưng nỗi sợ lúc trước cộng thêm chuyện xấu hổ vừa rồi khiến cảm xúc của cô dao động dữ dội. Giờ đây một cơn buồn ngủ ập đến. Cảm thấy hôm nay thế là đủ rồi. Cảm xúc của Trần Mộng Tuyết đã sắp đến bờ vực sụp đổ rồi. Không thể ép quá mức một lúc được Đi nghỉ đi. Ngày hôm sau, Trần Mộng Tuyết tỉnh dậy từ trong giấc mộng, chỉ thấy Trương Nhất đang đưa mắt nhìn ra ngoài cửa sổ, ngắm nhìn ánh bình minh rạng rỡ cùng đám tang thi đang lảng vảng trên đường. Ánh mặt trời chiếu rọi lên mặt hắn, đường nét rõ ràng, ánh mắt toát lên một vẻ thản nhiên bất động. Trên bàn đặt vài lát bánh mì cùng một túi sữa. Điều này khiến lòng Trần Mộng Tuyết dâng lên một chút cảm động. Nếu như người trong căn phòng này không phải Trương Nhất, mà là những gã đàn ông khác, em là cả đêm mình đã phải sống dở chết dở rồi. Không ngờ Trương Nhất lại kiềm chế đến vậy, rất có chừng mực. Ăn sáng đi Từ. Cảm ơn. Không ngờ hắn lại tâm lý như thế, còn chuẩn bị cả bữa sáng cho mình. Trần Mộng Tuyết thấy vậy, lại nảy sinh thiện cảm với người đàn ông đã khiến mình lâm vào cảnh vô cùng xấu hổ này. Hình như đã có thêm vài phần hảo cảm. Bữa sáng của tôi, cảm ơn. Sau đó, Trương Nhất đặt một chiếc bình nước thể thao bằng nhựa trong suốt lên bàn. Bữa sáng của cô đây. Trần Mộng Tuyết khựng lại nhưng lập tức hiểu ra ngay.
Nhưng mà một bình to thế này, anh chắc chắn là nghiêm túc chứ? Trần Mộng Tuyết ăn sáng xong, bình nước cũng đã đầy ắp dung dịch dinh dưỡng thơm ngát. Nhưng điều kỳ lạ là trái dừa của Trần Mộng Tuyết không hề bị xẹp đi như cô tưởng tượng, mà vẫn vô cùng đầy đặn tròn trịa. Tôi nói được làm được. Bây giờ sẽ đưa cô đến doanh trại của những người sống sót. Thật sao? Vậy anh yên tâm, tôi sẽ không nói cho họ biết về sự tồn tại của anh đâu. Chúng ta cứ coi như chưa từng gặp mặt. Trần Mộng Tuyết rất thông minh, biết điều gì nên nói và điều gì không. Huống hồ mình còn bị Trương Nhất cắn một phát. Chuyện này sao mà mở lời được chứ? Để giữ mạng thì cũng không thể nói. Không nói là đúng đấy. Nếu không đoạn video này sẽ được gửi đến điện thoại của Vương Lực ngay. Trương Nhất vừa nói, vừa mở đoạn video Trần Mộng Tuyết vắt sữa suốt đêm qua cho cô xem. Còn cả video sáng nay nữa. Anh, mặt Trần Mộng Tuyết đỏ bừng ngay lập tức. Cứ ngỡ chuyện đêm qua chỉ là một cơn ác mộng, cứ thế trôi qua là xong. Nhưng không ngờ nó lại trở thành một cơn ác mộng không hồi kết. Yên tâm đi, chỉ cần cô không nói, tôi đương nhiên cũng sẽ không vạch trần cô. Và lại nói thật lòng, dù cô có nói thì người khác cũng chẳng tin đâu. Một con tang thì biết nói chuyện, biết dùng điện thoại, lại còn biết đe dọa cô. Trương Nhất nói xong cũng tự thấy buồn cười. Tôi biết rồi. Ngoài ra tôi còn cần cô giúp một việc. Hãy đưa tấm ảnh này cho Tô Ấu Tuyết xem. Sau đó cô ta sẽ biết mình phải làm gì. Đây chẳng phải Tô Ấu Tuyết sao? Anh cũng đã ra tay với cô ấy rồi à? Nhìn Tô Ấu Tuyết trong ảnh với ánh mắt có chút chán ghét. Khuôn mặt xinh đẹp bị biến dạng. Trần Mộng Tuyết chỉ cảm thấy tim đập loạn nhịp, sắc mặt tái nhợt. Thế nên cô nên biết, tôi đã vô cùng nương tay với cô rồi đấy. Sau đó Trương Nhất ôm lấy Trần Mộng Tuyết, trong sự ngỡ ngàng của cô, đi thẳng qua những hành lang và con phố đầy tang thi, đi đến phía sườn của siêu thị. Cách một con đường, có thể thấy trên cửa sổ siêu thị đối diện dán đầy những tấm áp phích nhằm che chắn tầm mắt của đám tang thi. Trên mặt đất trước cửa còn có vài xác tang thi. Vào lúc nửa đêm, Trương Nhất đã lùa hết tang thi ở tầng 1 và 2 của tòa nhà số 3 vào trong các lớp học, lại còn xua đuổi đám tang thi trước cửa nhà ăn đi. Hành động này nhìn qua thì như đang giúp đỡ Lục Thần, nhưng thực chất là giảm bớt cơ hội tiêu diệt tang thi để thăng cấp của bọn họ, nhằm kéo dài thời gian để bản thân mạnh lên. Quả nhiên sau khi thấy bên ngoài không có tang thi, nhóm Lục Thần đã phát hiện ra mẩu giấy của Tô Ấu Tuyết để lại và đã giải cứu thành công cô ấy về siêu thị. Đoạn đường tiếp theo phải dựa vào cô rồi. Nghe vậy, Trần Mộng Tuyết mừng rỡ khôn xiết, dốc sức lao về phía siêu thị ở bên kia đường. Mở cửa, mau mở cửa ra. Lúc này, đám tang thi xung quanh do huyết nô đã rời khỏi phạm 6 của chủ nhân, nên đồng loạt chú ý đến cô và từ từ tiến về phía cô. Là cô Trần Mộng Tuyết. Mau mở cửa, cửa lớn siêu thị mở ra. Trần Mộng Tuyết đã chạy được vào trong. Mộng Tuyết, sao cô thoát ra được hay vậy? Bọn tôi đang định ăn xong là đi cứu cô đây. Vương Lực vừa thấy Trần Mộng Tuyết đã kích động muốn trao cho cô một cái ôm thật chặt. Đáng lẽ Trần Mộng Tuyết cũng định đáp lại Vương Lực, nhưng không hiểu tại sao trong lòng bỗng dâng lên một cảm giác bài xích. Cô thế mà lại lùi lại 2 bước. Mộng Tuyết, tôi thấy hơi khó chịu trong người. Đúng vậy, cô Trần vừa thoát khỏi bầy tang thi. Cậu cứ để cô ấy bình tĩnh lại đã. Để cô ấy ăn chút gì đi. Khoan đã, theo đúng quy định, chúng ta vẫn cần phải kiểm tra cơ thể. Đây là quy trình rồi. Lục Thần, thằng nhóc này muốn kiếm chuyện đúng không? Đây là người phụ nữ của tao. Ai dám kiểm tra hả? Để Ấu Tuyết đi kiểm tra đi. Vào phòng giám sát phía sau ấy. Tất cả chúng ta không ai được qua đó. Lục Thần ra hiệu cho Vương Lực bình tĩnh lại, sau đó nháy mắt với Tô Ấu Tuyết. Cô Trần, chúng ta ra phía sau nhé. Vậy được rồi, hai người đi đến phòng giám sát. Tô Ấu Tuyết đứng bên cạnh nhìn Trần Mộng Tuyết, bắt đầu cởi bỏ từng lớp quần áo. Mê mông, ngay khi Trần Mộng Tuyết còn đang do dự, không biết có nên bỏ cánh tay đang che chắn ra không. Tô Ấu Tuyết bỗng mỉm cười. Trời ơi cô Trần, cô nghiêm túc quá rồi. Chúng ta chỉ làm theo thủ tục thôi mà. Trên người cô căn bản chẳng có vết thương nào cả. Những chỗ nhạy cảm này cô không tiện để lộ. Em lại càng không dám nhìn. Với lại tang thi sao có thể cắn vào chỗ đó được chứ? Tô Ấu Tuyết tự ý nói. Cô cũng không muốn mối quan hệ với Trần Mộng Tuyết trở nên quá khó xử. Cảm ơn. Trần Mộng Tuyết mặc lại quần áo, sau đó lấy điện thoại ra, hơi ngập ngừng một chút. Cuối cùng vẫn đưa tấm hình đó đến trước mặt Tô Ấu Tuyết. Cái này là Trương Nhất gửi cho tôi. Tôi không biết giữa hai người có quan hệ gì. Tôi cũng chẳng muốn quản, cô tự giải quyết cho ổn thỏa là được. Sau khi chắc chắn Tô Ấu Tuyết đã thấy, ngay trước mặt cô ấy, Trần Mộng Tuyết đã xóa tấm ảnh đi, rồi bước ra ngoài. Chỉ còn lại Tô Ấu Tuyết với khuôn mặt đầy kinh hãi đứng ngay ra đó. Trương Nhất, con tang thi đó vậy mà còn biết dùng WeChat. Hơn nữa còn chụp lại những cảnh tượng đó. Ngộ nhỡ ngày nào đó hắn không còn tỉnh táo, rồi gửi tin nhắn lung tung thì sao đây? Không được, nhất định phải tranh thủ lúc Trương Nhất chưa tung ảnh, phát tán ra ngoài, tiêu diệt hắn ngay lập tức.